Thôi đứa thầy phải rồi ha. Dạ. Đức tâm kinh mẹ cha ba la la la. Sao dân câu giảng phước bình an, kể từ ngày con mới về xa, lòng thương nhớ mẹ cha hết sức, bỏ quê hương thật lòng nên cực. Cách mấy em biết mấy đoạn sầu, bởi mấy lâu con đã khẩn cầu, làm quyết chí kiếm tiền yên lạc, dầu cực khổ cam bề gánh vác. Cho nhiều người hồn đặng tiêu diêu, dốt ngọt lòng giảng dạy mười điều. Mở đạo Chúa danh cha ca sáng, lúc gần đi lòng sầu lay la. Buông tỏ cho cha mẹ đặng biết hay, sống sở nhiều điều nỗi đắng cay. Xong thân báo không cho dời bước, sự lưu trùng con chưa được. Lại làm cho cha mẹ heo vô, công phủ hiền bao tội nuôi non. Ơn từ mẫu thì con sẽ trả, lại mẹ cha dâu yêu vô giới. 19 con còn lại 12, dân con trời đinh tạo muôn loài, hầu dạy dỗ các người xa xứ. Lại mẹ cha xuống lần tha thứ, bởi Chúa đã định để cách nhau. Kiên lạ thai vắng vẻ trước sau, muôn điều hiếm trăm bề tư lự. Nay con dám tỏ điều tâm sự, cho cha mẹ đặng biết đặng hay. Nhà của con thật rất hẹn thai, lọt bằng lá kinh mưa đỡ gió. Phận con nay rất nên nghèo khó, xong học trò nuôi đặng 40. Ước trong sao giải dỗ người người, cho chúng đặng nối quần linh mục. Giúp địa phận muôn dân tùng phục, cho đạo rài nổi tiếng danh vang. Lúc bây giờ bốn đạo nghèo nàn, đặng ít ít chưa đông gì mấy. Chốn Hà Tiên khắp trong nơi ấy, gần núi non gần biển gần rừng. Sớm lầm con giả những bưng khuân, chịu thơ thẫn vào ra cửa ngõ. Ngó xuân sầm thảm thơm vô vỏ, thấy những thuyền thương mãi giang lai. Xem trên trời lầm lộng quang khai, những cầm thú bay qua bay lại. Chốn nuôi non con sầu bay quái, nơi rừng già quánh quẻ tư đen. Đường nhớ dơi quyền biển vô thường, néo dò dôi trong đà lặng léo. Gia dân dõi lòng buồn khổ heo, dế ngâm sầu từ đoạn nhớ thương. Gom công cha nhiều nỗi thái ương, vì bắt đảo ghé đàn khổ não. Bắt con rài vô phương thả đảo, cầm trong tù đã mấy tháng liền. Cổ mang gông tay lại mang xiềng, còn bốn đảo chết không kế xiết. Ở trong tù rét là rũ liệt, trọn mùa chay đau đớn luôn luôn. Xong thật con lòng chẳng có buồn, chịu việc ấy lấy làm cô phước. Chốn đau tù con đà khỏi được, lại gặp thơ cha mẹ gửi sang. Cám nghĩa sau hai cụm xưng đoàn, đã tha lỗi lại còn chút phước. Mặt xem thơ hai hàng thấm ướt, thấy cha mẹ sợ hãi cho con. Vì cơn này nhiều nỗi tai ương, đang bắt đảo nghe đàn không cực. Xin mẹ cha chớ hề buồn bực, phú dân con theo ý của cha. Đất Nam Kỳ cách mặt rất xa, sông đồng trí con đâu dám cách. Thân phận con một mình đất khách, trí nhiều khi như gặp mẹ cha. Ơ trái tim chúa cả thiên tòa, xin thương đến mẹ cha tôi hỡi. Đàn xa xôi khó bề lui tới, xin giúp về thường bữa bình yên. Đặng hưởng câu giảng phước thọ toàn, phần hồn xác thải đều mảnh sức. Xin mẹ cha lo bề đạo đức, phu dân con. Bắt đầu. Kinh trai tìm chúa cả luôn luôn, thì đặng an lòng khỏi phải buồn. Giữ nghĩa chúa hầu sao chúa thưởng, rất thương thai cù lao nuôi dưỡng. Mấy em thì xin dạy dỗ liền, xin mẹ cha thường bữa cầu nguyện. Cho con đặng trọn niềm hiếu tử, phận con nay lo bề nắm giữ. Phước đức thì ra sức cần chuyên, hầu giảng rao danh chúa khắp miền. Mở đạo chúa khắp nơi đất Việt, thật con nay lòng buồn khôn xiết. Làm lễ thì hằng nhớ mẹ cha, lại con năng xin đức chúa bà hằng phù hộ xuống ơn che chở. Trước trong nhà sau là xứ sở, cùng bà con hết thảy bình yên. Cả trong dòng mến chúa thượng thiên, ngõ
sum hiệp trên nơi cõi thọ, mọi đều kính thăm đều thăm đà tỏ rõ, chúc miên trường hai chữ nay thơ. Nó hết rồi. Giờ má đọc thơ A Lê Sù nha. Rồi. Mình đọc mày cầm nghe, đọc thuộc lòng ha. Má muốn đọc sao má đọc à, má cầm đọc cũng được, má đọc thuộc lòng cũng được. Này chỗ mình có bước rồi. Đọc nữa hả? Dạ dạ dạ. Rồi. Xong rồi đó má. Rồi má đọc đi. Cơ thơ rằng Chúa ca công bình sáng soi phù hộ, Lê Sù nguyên tố sinh tại y ta, yêu phê hiệu cha A Ghe tên mẹ, ngôi bia danh quê nôi nghiệp tông đàn, ngõ dữ gian sang tìm dâu quê thất, và khuyên tin tức tương ứng quà loan, khi báo đồng sàng lúc khuyên đồng tịch, lòng bà hảo thích con một cháu bầy, mẹ báo lời này con đừng sao lãng, ơn trên soi sang ba bình lưu gì, xuống cửa vậy thì tìm tàu đi quốc, mười bảy năm thật ngủ ê đét xê, tưởng báo mới e người khen ta hại, tìm phương thoát gãy nơi khác mai dành, mới hãng sự thành tại thiên thật có, nghịch mùa ngược gió siêu lại nước nhà, tìm tới mẹ cha làm người đô bạc, ghe phèn bát ngát thấy mẹ cha phiền, cây chúa cầu nguyện xin qua thứ trước, lòng con nhân ước cha mẹ vui ngoài, mười bảy năm dài ngủ nhà phú mẫu, như mình thú khẩu mẹ cha nào hay, ơn chúa tỏ bài ngày mai sẽ rớt, dạy làm tờ đớt tỏ nói trước sau, kéo cha mẹ sầu lâu năm cực xa, mắt đời tôi bạc xin lỗi thư dùng, ai chúa tận trung song thân miễn chấp, thôi đừng không gặp tạ chúa vì con, cha mẹ vuông tròn chúa trên phù hộ, bù lao bao bỏ ơn ấy xin dùng, ký gửi lời cùng hiền thê trọn tiếc, y thơ chưa biết tay biết là đây, sao sẽ có ngày thiên đàng lại gặp nay thơ. Ai sợ cũng chút thôi.